Hana mến chào cô bác anh chị và các bạn. Món bánh phấn quả Triều Châu này cô bác anh chị và các bạn đã từng nghe và từng thưởng thức chưa? Hôm nay Hana chia sẻ cách làm chi tiết nhất để có một món bánh ngon ở nhà. Làm sao để cho lớp vỏ dày mà vẫn chín bên trong, nhân thịt thì mềm mỏng, đặc biệt với cách rang đậu phộng sao cho thơm béo mà có màu vàng rực rỡ bắt mắt khi bánh chín. Và theo cảm nhận của Hana, bánh này ăn ngon hơn bánh trước tiên. Mình sẽ chuẩn bị phần nhân bánh 50g hẹ. Sau khi rửa thật sạch để ráo, mình sẽ cắt khúc nhỏ. Thêm vào hẹ một xíu muối nở baking soda giúp cho hẹ luôn giữ màu xanh khi nấu. Và nửa muỗng canh dầu ăn giúp cho hẹ luôn bóng đẹp. Trộn đều lên và để qua một bên. Thêm 50g sá bấu ngọt cắt hạt lựu nhỏ, nếu không có mình thay bằng củ cải muối rửa sạch và ngâm cho bớt mặn. Thịt heo thì Hana sử dụng 150g thịt xay. Gia vị nêm vào gồm có nửa muỗng cà phê đường cát, nửa muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng cà phê tiêu xay, 2 muỗng canh nước giúp cho phần nhân được tơi, không bị đóng cục lại. Chỉ cần dùng đũa trộn đều nhân với nước lại cho thật là hòa quyện với nhau, không cần phải quết cho dẻo, vì nếu cô bác anh chị và các bạn làm nhân dẻo một chút làm xong, nhân đóng cứng lại ăn không ngon. Sau đó thêm vào một muỗng canh dầu ăn trộn đều giúp cho phần thịt được mềm, và nửa muỗng cà phê dầu me cho nhân được thơm ngon hơn. Trộn đều lên. Nhân này mình sẽ bọc lại để trong tủ lạnh trước khi làm. Kế tiếp, Hana chia sẻ cách rang đậu phộng sao cho đậu luôn thơm béo và có màu vàng óng khi nấu bánh xong. Cho vào son 100g đậu. Mình sẽ chế dầu vào ngập đậu, không cần phải quá nhiều. Thêm vào nửa muỗng canh dầu màu điều giúp cho phần đậu có màu vàng đẹp sau khi nấu bánh. Khuấy đều lên và nấu cho tới khi dầu sôi. Khi dầu sôi thì mình sẽ dùng đũa đảo đều phần đậu này. Chiên đậu thêm 5 phút nữa. Thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ đảo đều lên để đậu được vàng đều cả hai mặt. Sau 5 phút mình sẽ tắt bếp và trút đậu ra ngoài. Nếu cô bác anh chị và các bạn muốn kỹ, mình có thể lấy một hạt đậu ăn thử. Đậu vừa chín tới là được, vì dầu nóng đậu một chút sẽ chín thêm. Nếu nấu lâu hơn đậu dễ khét và có màu nâu nhìn không đẹp mắt. Để đậu cho thật là nguội trước khi trộn vào nhân. Đậu sau khi nguội thì rất là giòn, ăn rất là thơm và béo, có màu vàng rất là đẹp. Sau đó mình sẽ bóc vỏ đậu. Cho đậu vào túi và dùng chày mình sẽ cà cho đậu tách ra làm hai. Lấy 1/3 đậu mình đâm nhuyễn để một chút mình trộn vô nhân, giúp cho phần nhân được thơm béo và ngon hơn. Chuẩn bị nhân xong mình mới bắt đầu đi làm bột. Phần bột thì hôm nay Hana không sử dụng bột năng mà sử dụng bột bán của Thái. Mình sử dụng một gói là khoảng 400g. Cho vào máy xay sinh tố, xay cho thật là nhuyễn. Nếu mà mình không xay để nguyên hạt thì khi làm bánh mềm ăn không ngon. Xay xong làm bánh thì bánh có độ dai giòn sừng sực, ăn rất là ngon mà không bị ngán. Xay xong thì mình cho vào tô và để qua một bên. Kế tiếp cho vào son 450ml nước. Thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối. Khuấy đều
đậy nắp lại và nấu sôi. Khi nước sôi thì tắt bếp, cho từ từ phần nước này vào bột bán và trộn đều lên. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ trộn kỹ bột và nước, vì nếu mình không trộn kỹ một chút, phần bột nào còn khô thì bánh dễ bị sống phần bột đó. Sau khi trộn đều xong, bọc kín lại, mình sẽ ủ bột thêm 10 phút nữa, giúp cho phần bột bán bên trong được ngấm đều nước sôi. Một chút mình luộc, bánh sẽ chín dễ dàng hơn. Sau 10 phút, cho vào 2 muỗng canh dầu ăn và nhồi thành một khối dẻo mịn. Nếu bột nóng, cô bác, anh chị và các bạn có thể dùng phới dẹp hoặc là dùng vá để trộn cho tới khi bột nguội bớt. Và cho bột ra bàn, nhồi thêm khoảng 5 phút nữa. Bột càng nhồi lâu thì bánh sẽ càng dai giòn và ngon hơn. Đây là khối bột của Hana sau khi nhồi xong, bột rất là dẻo. Đậy kín phần bột này lại và để thêm khoảng 15 phút nữa cho bột ngấm đều nước. Sau 15 phút, mình sẽ chia bột ra làm 12 phần bằng nhau, mỗi phần Hana cân được khoảng 68 gram. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích ăn bánh nhỏ hơn, mình có thể chia bột nhỏ hơn. Túm tròn từng khối bột lại và đậy kín để tránh bột bị khô. Chuẩn bị phần bột xong thì mình lấy thịt từ trong tủ lạnh ra. Bây giờ mình mới cho tất cả các nguyên liệu vào và trộn đều lên. Nhân này mình cũng chia làm 12 phần bằng nhau và không cần phải bóp quá chặt nhân. Bột bán bây giờ rất là dẻo và dễ dính nên mình sẽ dùng một ít bột năng để chống dính. Hana có thử dùng bao tay để gói bánh nhưng mà bao tay rất là trơn, khó mà để gấp miết lại. Vì vậy mình sẽ dùng tay không nhúng bột và gấp mép. Dùng tay vừa dang vừa xoay bột thành hình tròn có đường kính khoảng 9 cm. Thành mép bột thì mình sẽ dang dày hơn ở chánh giữa. Để một chút mình gấp mép lại, bột không bị mỏng và không bị xì. Sau khi mình cho nhân vào, dùng tay bóp thật mạnh cho phần mép bột dính lại với nhau. Nếu dính thì mình dùng bột năng để chống dính. Nhưng mà cô bác, anh chị và các bạn nhớ để ý kỹ, mình dán kín mép bột, nếu không một chút mình luộc nước vào, bột dễ bị xì nhân. Sau khi tạo hình xong, mình cũng nhớ đậy lại để tránh bột bị khô và bắt sẵn một xửng nước sôi trước khi tạo hình. Khi nước sôi thì mình cho lần lượt bánh vào và nấu cho tới khi phần nước này sôi trở lại và phần bánh nổi lên. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cho bánh vào nhiều quá vì một chút bánh còn nở. Mình sẽ luộc bánh ở lửa vừa và nhớ thỉnh thoảng mình sẽ khuấy đều để tránh bột bánh bị dính ở đáy.
Khi nước sôi trở lại và bột chín trong là lúc này bột bánh đã chín. Nhưng mà mình đừng vớt ra liền, tắt bếp, đậy nắp lại, ủ thêm 5 phút nữa, đừng ủ lâu quá, kẻo bột bán mềm, ăn không ngon. Sau 5 phút, chuẩn bị một tô nước đá lạnh, cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Vớt bánh, cho vào tô nước đá lạnh, để thêm khoảng 1 phút nữa, cho phần bánh này nguội bớt. Mình cũng không để lâu quá, kẻo bánh bị mềm. Sau 1 phút, dùng tay rửa sơ phần lớp bột bên ngoài và xếp vào dĩa. Nếu cô bác anh chị và các bạn có dầu hành, mình quét một lớp mỏng giúp cho phần bánh luôn mềm ngon và bóng đẹp. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi làm xong. Bột bánh rất là trong, bột chín từ ngoài vào trong, không bị sống. Phần nhân đặc biệt rất là đậm đà thơm ngon. Do đậu phộng Hana không rang kiểu thông thường mà dùng dầu nguội để rang, nên phần đậu này rất là thơm và béo, đặc biệt có màu vàng óng rất là bắt mắt. Phần vỏ bánh thì dai dai giòn giòn. Bánh này mình ăn kèm với nước mắm chua ngọt hoặc là nước tương, thêm một xíu tương ớt vào cũng rất là ngon. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Tư tuần sau.